Không biết giờ này Phúc đang làm gì. Phúc ơi, cô nhớ Phúc lắm. Mọi hôm cô đi thu hoạch về, Phúc để cô đây học bài và đợi cô. Căn nhà này bây giờ chỉ có mình cô. Cô thấy trống trải lắm Phúc ạ. Cô nhớ con nhiều lắm. Thôi cô đừng buồn nữa, rồi mặt vẫn sẽ ổn thôi. Cô nhớ thằng bé nhiều lắm anh ạ.
Hôm nay cuối tuần bọn trẻ được nghỉ, mình sẽ lên bàn cho chúng nó một nát. Chị ơi, bán em ít bánh kẹo ạ. Bác sĩ Tùng này nên bạn à? Vâng, lâu rồi em không lên thăm bọn trẻ, hôm nay được nghỉ em lại lên thăm. Đến bim bim à? Vâng. Để cho em ít bim bim với một ít bánh kẹo cho bọn trẻ con mà nó thích thích như chị. Đây bim bim để sạch nhé. Vâng. Chị cho vào túi giúp em, xong cho em ít tiền ra. Đấy, 100 tròn. Trăm tròn. Đây cầm của chị đây. Em cảm ơn chị, em chào chị, em đi đây ạ. Đi nha. Cảm ơn bác sĩ Tùng nha. Vâng ạ. Thôi mua ví đi cô. Dạ vâng. Thế cô chọn đi ạ để có nhận ra. Ngon lắm cô ạ. Bao nhiêu? 5.000 quả đấy ạ. Rẻ á? Rẻ á? Quả về canh. Không có đâu bà. Vừa bảo chúng ta để được là còn một đó. Cảm ơn bà.
nhé. Đây còn bim bim nữa này các cháu này. Đây của cháu đây. Đây của cháu. Đây. Đây của cháu đây. Đây của cháu đây. Cái gà mình né nào không nhỉ? Đây các cháu đi học có ngoan không? Có hay bị phạt không? Ba miếng lá. Không quả chú ạ. Ừ, lần sau chú lại mua cho các cháu tiếp. Vâng ạ. Đây, chú này. Bánh đi đây của cháu đây. Của cháu đây. Đây của cháu. Của cháu đây. Đây của chú này. Đây. Các cháu ăn xong chơi đi nha, chú bây giờ phải về rồi. Chào các cháu nhá. Sao chú lại đến? Chào chú ạ. Chú ạ. Chào các cháu, chú về đây.
này. Đến lượt tao đi. Mày cứ đi đi. Đi như thế là thua rồi. Như thế này. Đến lượt bạn tao đi. Dạ. Chậm chậm thôi. Con thương Ria, chứ như thế này được chưa? Phúc biết từ từ đắn nót cho đẹp hơn một chút nhé. Dạ. Nét chữ vẫn bị ra ngoài đây này. Dạ, vâng. Mình Phúc biết từ từ thôi, dần dần sẽ quen. Dạ. Thôi Phúc ngồi đây học tiếp nhé. Dạ. Có gì không biết thì xuống hỏi cô nhé. Rồi cô sẽ xuống bếp nấu ăn trước. Dạ vâng ạ. Lát cô chấm cho mình ăn. Hai cô chấm cho mình. Dạ vâng. Phúc học tiếp đi. Dạ. Người sang nhé, thật đẹp để không phụ lòng cô Thư Vi. Không biết giờ này Phúc đã làm gì. Phúc ơi, cô nhớ Phúc lắm. Mọi hôm cô đi thu hoạch về, Phúc đều ngồi đây học bài và đợi cô. Căn nhà này bây giờ chỉ có mình cô. Cô thấy trống trải lắm Phúc ạ. Cô nhớ con nhiều lắm. Không biết cuộc sống của hai mẹ con Phúc giờ này thế nào rồi. Có ổn không? Mình phải mạnh mẽ lên. Mình không thể yếu đuối như thế này được. Thằng bé nó mà biết mình như thế này chắc nó sẽ buồn lắm.
Bây giờ mình sẽ đi mua một ít bánh kẹo rồi nên thăm bé Phúc.
Cô Thiên Vi đang làm gì đấy? À, bác sĩ Tùng ạ? Bác sĩ Tùng đến chơi ạ? Tôi mang ít quà đến cho Phúc, ít bánh kẹo đến cho Phúc. Phúc đâu cô Thiên Vi, thằng bé đang chơi trên nhà. Dạ, Phúc được mẹ đón đi rồi bác sĩ Tùng ạ. Vậy à cô Thiên Vi, thế mẹ cậu bé đến đón cậu bé đâu chưa? Dạ, mẹ bé Phúc đến đón Phúc được 2 ngày rồi bác sĩ Tùng ạ. Thế thì tôi cũng mừng cho cậu bé. Tại vì có thể về sống với vòng tay của mẹ. Dạ vâng ạ. Mà thôi, bác sĩ Tùng ra bàn ngồi đợi tôi một lát. Tôi cũng đang nấu đồ ăn gần chín rồi, anh ở đây ăn cơm với tôi đã. Thế cô để tôi giúp cô. Dạ vâng. Tôi đang làm bánh rồi anh ạ. Cô Thiên Vi làm món bánh này trông đẹp mắt quá. Dạ, tôi làm từ bí đỏ và bột mì anh ạ. Bây giờ bánh cũng chín rồi đấy ạ. Thế để tôi giúp cô. Dạ vâng, vậy thì anh cắt ra đĩa giúp tôi nhé. Đây là món gì vậy cô Thiên Vi? À, tôi có hầm quả bí đỏ anh ạ. Cô để tôi bê ra giúp cô. Dạ vâng, thì anh bê ra giúp tôi. Cẩn thận mỏng nhé anh ạ. Xong rồi bác sĩ Tùng ạ. Giờ mình bê ra bàn ngồi chơi để ăn. Thế để tôi bê ra bàn giúp cô. Vâng ạ. Bác sĩ Tùng ăn thử cái bánh này tôi làm xem có hợp khẩu vị không ạ? Vâng, cô Thiên Vi. Cô Thiên Vi cũng ăn nhé. Vâng ạ. Cô Thiên Vi làm món bánh này ngon quá. Tôi không nghĩ bí đỏ có thể làm được bánh nữa. Ăn Dạ. vào rất là miệng. Dạ vâng anh. Món này ngày trước còn bé mẹ tôi hay làm cho tôi ăn anh ạ. Nên là tôi cũng mới biết làm ạ. Nếu Phúc còn ở đây chắc thằng bé sẽ thích món bánh của cô Thiên Vi làm đấy. Dạ vâng ạ, tôi cũng nghĩ vậy bác sĩ ạ. Mà thôi chúng ta ăn đi bác sĩ Tùng, không mà đồ ăn nguội hết lại mất ngon ạ. Cô Thiên Vi cũng ăn. Để tôi lấy món bí hầm này anh ăn thử xem có vừa miệng không ạ. Anh ăn thử xem có ngon không ạ. Vâng, tôi cảm ơn cô. Cô Thiên Vi cho những gì vào quả bí này mà tôi ăn thấy ngon và thơm vậy? Ở trong quả bí này tôi cho thịt băm, hạt sen và một số gia vị khác nữa anh ạ. Anh ăn thấy vừa miệng không ạ? Tôi thấy rất là ngon đấy cô ạ. Vâng ạ. Vậy anh ăn nhiều vào nhé. Bí này là hôm nay tôi đi thu hoạch rồi, tôi có để dành một ít mang về để chế biến đấy anh ạ. Cô đi thu hoạch có xa không? À, tôi cũng đi chợ ở gần thôi ạ. Tôi thu hoạch xong là mang đi bán luôn. Hôm nay tôi cũng có mua một ít bánh kẹo và thăm bọn trẻ trong làng. Tiện đường ghé qua thăm hai cô cháu. Bây giờ có một mình tôi ở đây ăn cơm cũng buồn anh ạ. Phúc về với mẹ rồi.
nên là cũng buồn ạ. Ở phòng khám tôi cũng có một mình thôi, vậy khi nào rảnh tôi sẽ nên ăn cơm cùng cô. Dạ vâng, được vậy thì tốt quá bác sĩ Tùng ạ. Để tôi lấy thức ăn cho anh ăn nhé. Anh ăn nhiều vào ạ. Cảm ơn cô. Tiên Vi cũng ăn đi. Vâng ạ. Tôi thấy món canh này cũng ngon lắm cô Tiên Vi ạ. Cô Tiên Vi cũng ăn đi. Vâng ạ. Tôi cảm ơn anh ạ. Hôm nay cô Tiên Vi nấu đồ ăn ngon quá, tôi ăn no rồi cô Tiên Vi ạ. Dạ vâng, vậy để tôi cất đồ xuống bếp anh ạ. Xong rồi tôi đi bật điện, trời cũng khá là tối rồi ạ. Bác sĩ Tùng ăn hoa quả đi ạ. Vâng, tôi cảm ơn. Thiên Vi, cô nhớ bé Phúc phải không? Dạ, tôi nhớ thằng bé quá anh ạ. Tôi cũng hiểu mà, tại vì thằng bé nó cũng gắn bó với cô một thời gian khá là lâu rồi. Phúc là một thằng bé rất là ngoan và hiểu chuyện anh ạ. Tuy cuộc sống của hai cô cháu tôi còn khó khăn, nhưng mà cậu bé chưa bao giờ đòi hỏi ở tôi bất cứ điều gì. Ai cho gì nó cũng biết xin và cảm ơn, nó ngoan lắm anh ạ. Nên là tôi rất thương nó. Phúc còn nhỏ mà biết nghĩ như vậy thật sự rất đáng quý của Thiên Vi ạ. Vâng ạ. Cậu bé mỗi lần được mọi người cho quà hay là tôi mua đồ ăn thì cậu bé cũng đều để phần lại cho tôi, chứ không bao giờ cậu bé ăn hết. Trải qua bao nhiêu chuyện, tôi cứ nghĩ không có gì là mình buồn và khóc được nữa. Vậy mà khi Phúc về với mẹ, tôi lại thấy trống trải vô cùng anh ạ. Tôi đã chăm sóc và coi Phúc như con ruột của mình anh ạ. Tôi hiểu mà, tôi cũng thấy sự yêu thương chăm sóc của cô cho Phúc rất là nhiều. Tôi cũng tin là Phúc sẽ cảm nhận được tình cảm của cô dành cho Phúc. Bây giờ thằng bé về sống với mẹ chắc nó cũng sẽ nhớ cô nhiều năm đấy. Vâng ạ. Thôi cô đừng buồn nữa, tôi tin rằng sau này chắc chắn hai cô cháu sẽ được gặp lại nhau nữa mà. Thôi cô đừng buồn nữa, rồi mọi chuyện sẽ ổn thôi. Tôi nhớ thằng bé nhiều lắm anh ạ.